Bạn có dám vỗ ngực nói rằng tôi thông minh hơn Tinh Tinh? Dám chứ, chẳng phải Darwin đã chứng minh cho nhân loại thấy chân lý hiển nhiên đó hàng thế kỷ nay qua thuyết tiến hóa đó sao? Chưa chắc đâu nhé, bởi Hans Rosling gần đây đã đưa ra được bằng chứng thuyết phục chứng minh rằng hiểu biết của nhiều người trong chúng ta về thế giới này còn thua xa cả Tinh Tinh. Không tin ư? Hãy tạm dừng video này lại và tự mình kiểm chứng bằng bài test nhanh ở đây nhé, hoặc theo đường link mình có gắn ở hộp mô tả. Nếu bạn đúng trên 5 câu, xin chúc mừng. Còn với những bạn chưa đúng được 5 câu cũng đừng lo lắng nhé. Xem hết video này để biết cách đánh bại Tinh Tinh. Chào các bạn, 13 câu hỏi thử thách ở trên được trích ra từ cuốn Factfulness, tác giả Hans Rosling. Dịch tiếng Việt là sự thật về thế giới, 10 lý do khiến ta hiểu sai về thế giới và vì sao thế gian đẹp hơn ta tưởng. Ngay từ những trang đầu của cuốn sách, Hans Rosling gây ấn tượng với mình bởi đức tính khiêm tốn và tinh thần làm việc tận tụy. Bạn sẽ trân quý hơn cuốn sách nhỏ này rất nhiều khi biết rằng đây là thành quả lao động 18 năm của một nhà khoa học tài năng cùng với sự giúp sức của con trai là Ola và con dâu là Anna. Mình muốn gửi lời cảm ơn chân thành và kính trọng đến Hans Rosling đã giúp đỡ Việt Nam trong kháng chiến chống Mỹ. Ông cũng đã giúp mình nhận ra được sự khác biệt giữa cách gọi quốc tế The Vietnam War, chiến tranh Việt Nam, và cách nhân dân ta gọi The Resistance War Against America, cuộc kháng chiến chống Mỹ. Không, đây không phải là cuộc nội chiến, cũng không phải là cuộc chiến tranh bắt nguồn từ Việt Nam. Chiến tranh Việt Nam chỉ là một cái tên hào nhoáng và dối trá được Mỹ đặt ra để che đậy đi bản chất xấu xa của chủ nghĩa đế quốc. Đây phải là cuộc kháng chiến chống Mỹ vẻ vang của dân tộc Việt Nam. Dưới góc nhìn của một người bạn quốc tế, Tổ quốc ta đã trải qua 20 năm kháng chiến chống Mỹ, 200 năm chống Pháp, 2.000 năm dưới ách thống trị của Trung Quốc. Bạn có cảm thấy xót xa với những gì Việt Nam ta đã phải trải qua? Cảm ơn Hans Rosling đã cho quốc tế thấy một Việt Nam đang vươn mình trỗi dậy và tỏa sáng. Cảm ơn Hans Rosling vì những công hiến của ông đến những ngày cuối đời trên giường bệnh. Cảm ơn Hans Rosling đã cho độc giả Factfulness thấy một thế giới đang trở nên tốt đẹp hơn bao giờ hết. Về chất văn của tác phẩm, đây là sách khoa học, có phải truyện hay tiểu thuyết đâu mà bình phẩm với chất văn. Thổi hồn vào những con số, Hans Rosling đưa người đọc trải qua nhiều cung bậc cảm xúc thông qua các câu chuyện xuất phát từ chính những trải nghiệm của bản thân để rồi rút ra được nhiều bài học quý giá, xứng đáng là sách bán chạy toàn cầu. Mình đã bật cười trước trận so sánh khập khiễng với những hiểu biết về thế giới của chính trị gia, chuyên gia, bác học và con Tinh Tinh. Luyến tiếc trước những hậu quả sai lầm do trực giác dẫn lối. Cảm động với những dằn vặt của Hans Rosling, một bác sĩ, một nhà nghiên cứu đã dành cả đời cống hiến cho sự nghiệp hòa bình và hợp tác quốc tế. Ngưỡng mộ trước tinh thần dám nhận sai và đấu tranh chống lại sự thiếu hiểu biết về thế giới. Về nội dung của cuốn sách, mở đầu mỗi chương là một câu chuyện khơi gợi nhiều cảm xúc từ phía người đọc, bởi đó chính là những trải nghiệm thực gắn liền với 10 trực giác của con người. Cùng với lập luận sắc sảo, dẫn chứng đanh thép, giọng văn châm biếm hài, bản chất cũng như cách khắc phục 10 trực giác sẽ thấm sâu hơn vào tâm trí người đọc, mở ra một thế giới quan mới. Mình xin tóm lược lại nhé. 1. Trực giác khoảng cách. Thế giới này không chỉ có người giàu, người nghèo, nước giàu, nước nghèo. Đó là tư duy đã cũ, từ hơn 3 thập kỷ trước, không còn phù hợp với nhịp sống hiện đại. Để nhìn nhận và đánh giá đúng thực tế, hãy nhớ rằng hiếm khi có khoảng cách giữa hai thái cực. Đa số nằm ở giữa, đa số dân số thế giới đang sống ở mức trung bình khá. 2. Trực giác tiêu cực. Có quá nhiều người đang bi quan về thế giới này, một phần là do tác động thổi phồng của truyền thông. Hãy nhìn vào những con số biết nói. Thế giới đang trở nên tốt đẹp hơn rất nhiều. Hãy là một phần tích cực trong số đó nhé. 3. Trực giác đường thẳng. Không phải tất cả mọi thứ đều phát triển theo một đường thẳng. Khi dự đoán một điều gì đó trong tương lai, hãy cân nhắc cả những đường cong, đường gấp khúc và gấp đôi nhé. 4. Trực giác sợ hãi. Nhận diện đúng điều nên sợ hãi giúp giảm bớt căng thẳng. Truyền thông, đài báo đang khiến cho nhiều người dân trên thế giới nhìn cuộc sống với ánh mắt đầy dẫy những tiêu cực như khủng bố, thiên tai, dịch bệnh. Trên thực tế, những nguyên nhân trên chỉ chiếm 1% tỷ lệ tử vong toàn cầu. 5. Trực giác kích cỡ. Một con số đơn lẻ có thể gây ấn tượng mạnh, nhưng khi đem so sánh hoặc chia ra với đại lượng khác, bạn có thể có ấn tượng ngược lại. 6. Trực giác khái quát bao trùm. Không phải tất cả mọi thứ trong một nhóm đều giống nhau, nên đừng vơ đũa cả nắm. 7. Trực giác định mệnh. Định mệnh có thể thay đổi, dù chỉ là những thay đổi nhỏ, nhưng qua thời gian sẽ tạo nên sự khác biệt lớn. Định mệnh ở đây xét cả trên những khía cạnh rộng như đất nước, văn hóa, tôn giáo. 8. Trực giác một quan điểm. Nhìn sự việc từ một góc nhìn sẽ giới hạn khả năng giải quyết vấn đề. Hãy mở rộng hiểu biết,
học hỏi và lắng nghe từ nhiều quan điểm. 9. Trực giác đổ lỗi. Việc tìm và đổ lỗi cho một cá nhân sẽ cướp đi khả năng tập trung vào giải pháp và ngăn chặn thảm họa lặp lại. 10. Trực giác khẩn cấp. Hành động vội vã thường đem lại sai lầm. Đừng dựa vào cảm xúc, hãy lý trí và tin vào số liệu thực tế. Hãy cùng mình vận dụng những kiến thức vừa rồi để xem xét tình hình Covid-19 nhé. Trực giác đổ lỗi đã gây ra tranh cãi gay gắt giữa các quốc gia, điển hình là Mỹ và Trung Quốc. Trump gọi Covid-19 là virus Trung Quốc, thậm chí còn muốn kiện Trung Quốc vì những thiệt hại nặng nề do đại dịch gây ra. Sau những nỗ lực đàm phán, Trump và Bắc Kinh thống nhất rằng khủng hoảng Covid-19 là lỗi của một ai đó. Trò chơi đổ lỗi chưa kết thúc với sự tham gia thêm của WTO, nhưng không ai muốn giành thắng cuộc. Ai mới là người có lỗi? Trực giác khái quát bao trùm làm nổi lên làn sóng căng thẳng về phân biệt chủng tộc. Từ một con virus bắt nguồn từ Trung Quốc mà nhiều người dân châu Âu đổ lỗi lên toàn bộ châu Á, kỳ thị châu Á. Trực giác sợ hãi đã tạo ra tình trạng mua đồ tích trữ ồ ạt trên khắp thế giới. Ví dụ như hai phụ nữ ở Sydney, Úc đã được lên báo chí và truyền hình quốc tế chỉ vì tranh giành nhau một bịch giấy vệ sinh. Giữa tình thế nguy hiểm đó, chính phủ Việt Nam ta đã bình tĩnh trước sự ngông cuồng của trực giác, không chủ quan, không đổ lỗi, không tạo thị phi. Các hành động gây phân biệt và chống đối được xử lý nghiêm. Việt Nam chúng ta là một trong những nước đi đầu về phòng chống Covid, được quốc tế công nhận. Thêm vào đó, Việt Nam còn ủng hộ bạn bè quốc tế hàng nghìn khẩu trang và các thiết bị y tế nhằm giúp đẩy lùi Covid. Trong đó có quê hương của Hans Rosling, Thụy Điển và Mỹ, Anh, Pháp, Italy. Trở lại với cuốn sách Factfulness, câu nói mình yêu thích nhất đó chính là My whole life, I have done all I can to establish relations with people in other countries and cultures. It's not only fun, but also necessary to strengthen the global safety net against terrible human instinct for violent retaliation and the worst evil of all, war. Nghĩa là cả cuộc đời Hans Rosling đã cống hiến làm mọi thứ có thể để thiết lập lên mối quan hệ quốc tế và giao lưu văn hóa. Đây không chỉ một niềm vui mà cũng là một điều cần thiết để tạo lên một hệ thống an toàn quốc tế, giúp chống lại những trực giác xấu xa của con người, đặc biệt là việc bạo lực và tệ hơn là chiến tranh. Cụm từ yêu thích nhất của mình trong cuốn sách này chính là That Through TV Channels, cũng là một thói quen, một sở thích của Hans Rosling, nghĩa là cầm điều khiển TV và chuyển hết từ kênh này sang kênh khác. Kết quả giveaway. Cảm ơn những comment thú vị của các bạn về cuốn sách Nhà giả Kim. Mình xin chúc mừng chị Ngọc Ánh đã là người may mắn trúng được cuốn The Alchemist. Các bạn nhấn like nếu có cùng quan điểm, comment về Factfulness và tình hình chống Covid tại địa phương nhé. Subscribe để có cơ hội nhận được những cuốn sách tiếng Anh bổ ích trong các tập tiếp theo. See ya!